Toriac là một sử gia, ký giả, nhà văn nổi tiếng của Pháp và cũng là một người bạn của những thuyền nhân Việt Nam vừa qua đời ngày 26 tháng 12 năm 2013. Hôm nay thứ Năm 23 tháng 1 năm 2014, tập thể người Việt tị nạn Cộng sản tại Pháp cùng với đông đảo những thân nhân, thân hữu và nhiều nhân vật chính trị, truyền thông Pháp đã tham dự thánh lễ cầu nguyện cho ông Michel Toriac tại thánh đường Saint-Honoré, quận 16 do linh mục Alain Caron de la Carrière chủ tế. Người Việt quốc gia tại Pháp đều biết ông là tác giả quyển sách Việt Nam Le Dossier Noir du Communiste, tạm dịch hồ sơ đen Cộng sản Việt Nam. Trong đó ông đã nêu lên những tội ác của Cộng sản Việt Nam trước và sau ngày chúng cưỡng đoạt miền Nam Việt Nam. Ông đã viết gần 2 triệu người Việt Nam đã chọn đời sống lưu vong nơi xứ lạ quê người thay vì làm nô lệ cho Cộng sản. Hàng trăm ngàn người đã gục chết trên đường trốn chạy nanh vuốt Cộng sản Việt Nam. Những kẻ nói rằng toàn thể người dân Việt Nam đoàn kết cùng các anh hùng giải phóng vào năm 1975 chỉ là một bọn ăn nói ngược ngạo, tuyên truyền láo khoét. Lúc sinh thời, ông vẫn xem đất nước Việt Nam như quê hương thứ hai của ông, và cũng chính đất nước này là nguồn cảm hứng cho những tác phẩm đầu tay như Rát, Áo lụa, Đạm dịch, Ngọc thạch và La tunique de soie. Ông đã viết La nuit du Tết, đêm giao thừa, nói lên sự hài hòa giữa hai dân tộc Việt Pháp. Chúng tôi còn nhớ những năm đầu của thập niên 80, ông Michel Toriac đã mang một chiếc tàu từ Thái Lan sang Pháp, đặt trước Maison de la Radio, nhằm đánh động giới truyền thông ở Pháp nói riêng và cộng đồng thế giới nói chung phải quan tâm, chú ý đến những thảm cảnh vượt biên, vượt biển của người Việt Nam mỗi ngày một gia tăng. Gần đây nhất, một điểm son nữa của ông Michel Toriac không thể không nhắc tới là vào năm 2000, khi thế giới đã đóng lại hồ sơ thuyền nhân, ông đã thuyết trình tại Hàn Lâm Viện Khoa học Pháp Quốc hải ngoại về lịch sử danh từ Boat People. Và sau đó, ông có thuật lại một câu chuyện thương tâm của một gia đình vượt biên chết hết. Chỉ có một người sống sót duy nhất, tên là Hiệp. Nay, ông đã ra đi. Nhưng những gì ông nhận định, quan tâm, chia sẻ với dân tộc Việt Nam về những thảm cảnh đau thương dưới sự cai trị rất tàn bạo độc ác của Cộng sản Việt Nam vẫn còn ghi lại trong thâm tâm của mỗi người Việt. Những người Việt tự do có tên gọi là thuyền nhân Việt Nam tị nạn Cộng sản. Sau thánh lễ, tập thể người Việt tị nạn Cộng sản tại Pháp đã gặp bà Joël, phu nhân của Michel Toriac, để tỏ lòng cảm ơn ông Michel Toriac những việc ông làm cho những thuyền nhân Việt Nam khi ông còn sống, và cũng như chia buồn với những lời thành kính phân ưu cùng tang quyến.